tiên khi đến Lệ Giang là check-in khách sạn. Mình thích khách sạn này ở điểm là nó khá gần cổ trấn. Trong phòng thì còn trang bị bồn cầu xả nước tự động và còn có một con AI nói chuyện và làm theo mệnh lệnh của mình. Bạn AI này tên là Atu, chỉ hỗ trợ nói tiếng phổ thông. Cái này lại còn có cái này nữa. Nè. Mở cửa. Rồi, mở đi. Atu, 在呢，开音乐。摁呢，即将邂逅原亚维 TV 的键。 Bài này phải bài em thích không? 你好。 Sau khi ăn sáng xong thì mình đi núi Tuyết Ngọc Long chơi. Mọi người đều thuê áo mưa giữ nhiệt mà. Mình thì chỉ dán thêm miếng giữ nhiệt. Nhiệt độ trên đỉnh hiện tại thì khoảng âm 5 độ C. Ở độ cao 5.596 m, ở đây thì tuyết phủ quanh năm. Xong rồi quá chả nhìn được cái gì hết. Tối nay đi bù. Đẹp nè. Ôi, lên kiểu dựng đứng luôn à. Ôi, cao thế. Nhìn cây đẹp nhở. Ôi này, có đường leo này. Ai leo được. Càng lên cao thì không khí càng loãng. Mọi người thì nên uống thuốc chống say độ cao và mang một bình oxy đi dự phòng. Say cao nguyên là phản ứng sinh lý của cơ thể khi đột ngột di chuyển lên các khu vực có độ cao lớn, thường trên 2.500 m. Các triệu chứng thường xuất hiện sau vài giờ như đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, chán ăn, mệt mỏi, khó ngủ, tim đập nhanh. Có những người phản ứng nặng thì còn bị nôn mửa và co giật. Các bệnh viện thì đều có khu vực phòng khám chuyên biệt để tiếp nhận những du khách bị say độ cao. Du khách sẽ được bác sĩ kiểm tra nồng độ oxy trong máu và hỗ trợ thở oxy tươi. Mạnh chết mẹ ơi Ngọc ơi. Gọi mẹ đến đây. Gọi mẹ đến đây cứu. Đỉnh núi hôm nay còn có tuyết rơi nữa. Lạnh quá mình chui vào căn nhà gỗ này ăn uống gì cho ấm. Các bạn đã bao giờ nghe về loài hoa Forget Me Not hay còn gọi là hoa lưu ly chưa? Hoa này có màu xanh sáng đặc trưng và sức sống mãnh liệt. Hôm nay mình lên núi Tuyết Ngọc Long. Ở đây rất là lạnh. Lên núi tuyết thì mọi người thường mang theo những cái này. Cái này dùng là để thở oxy. Đó, là cái này. Cảm giác rơi tự do. Sao nó cho quả này trượt sâu thế nhỉ? Giống chỗ dốc mà. Đẹp chưa? Đẹp chưa? Kiểu mơ mờ ảo ấy nhỉ? Ở đây sương Này không khói quay lại nổi thì... lên. Cái này nó xây quả bậc. Ô, cái này có thể chụp xuống dưới này. Quả to. Cái nhà chiêu chưa? Nhà này cho hai người đây một ngôi nhà nhỏ trên thảo nguyên. Dân tộc bản địa sinh sống và coi núi Tuyết Ngọc Long là ngọn núi linh thiêng chính là người Nạp Tây, Nam Si.
Trời lạnh như thế này thật là tuyệt vời khi được thưởng thức món lẩu gà khoai tây của dân tộc Naxi. Địa điểm tiếp theo mình di chuyển đến là Lam Nguyệt Cốc. Nước ở đây là băng tan từ núi tuyết Ngọc Long chảy xuống. Ngày xưa chắc ở đây có suối. Ở đây có 5 tầng hồ chính gồm Thính Đào, Lam Nguyệt, Kính Đàm, Ngọc Dịch và Bạch Thủy Đài. Tên gọi Lam Nguyệt Cốc thì bắt nguồn từ hình dáng vầng trăng khuyết màu xanh ngọc bích khi nhìn từ trên cao. Thung lũng này còn có tên gọi khác là Bạch Thủy Hà do có dòng nước chảy qua đá vôi màu trắng. Về diện tích thì toàn bộ thung lũng có chiều dài khoảng 7 km và chiều rộng khoảng 1 km. Mưa to. Ngồi xe điện để di chuyển đến các điểm hồ tham quan. Thành cổ Lệ Giang nằm ở độ cao 2.400m so với mực nước biển. Điểm đặc biệt của cổ trấn này là không hề có tường thành bao quanh. Thành cổ Lệ Giang thì khá là lớn, khoảng gần 4 km vuông, bao gồm các hệ thống nhà cổ, đường phố, kênh rạch và các công trình kiến trúc lịch sử. Trong thành cổ Lệ Giang có hơn 6.000 ngôi nhà cổ được xây dựng chủ yếu bằng gỗ và đá. Các ngôi nhà thì mang phong cách kiến trúc đặc trưng của người Nạp Tây. Thành cổ Lệ Giang thì có lịch sử hơn 800 năm và được xây dựng từ thời nhà Tống, là trung tâm giao thương quan trọng trên con đường trà ngựa cổ xưa kết nối Tây Tạng, Trung Quốc và các quốc gia Đông Nam Á. Các con kênh ở đây thì được dẫn nước từ núi tuyết Ngọc Long xuống và nước ở đây luôn trong xanh và sạch. Các địa điểm tham quan chính ở đây gồm có quảng trường Tứ Phương, cầu Đại Nghiên, công viên Hắc Long Đàm. Ngoài ra còn có Mộc Phủ, từng là dinh thự của dòng họ Mộc, người cai trị Lệ Giang trong nhiều thế kỷ.
你不行吗？你就穿这个嘛，小美女。那边，那边。Bánh thịt của dân tộc Tạng vừa nãy hả? Phần đấy và phần này chẳng hạn đấy. Xong rồi cùng nhau ăn. Đi phê. À, thủ tô. 多少钱一个圈？20，哇！少来个辣的吧。Bánh hoa tươi sử dụng cánh hoa làm nhân này thì cũng rất được mọi người yêu thích mua về làm quà. Đặc sản bún qua cầu bắt nguồn từ Mông Tự, Vân Nam, Trung Quốc. Cái này bao tệ? 20 tệ. Đắt phết. Chả thấy biết qua cầu nó ở chỗ nào nhở? Đây, ngồi ngay cái cầu đi chị. Này hơi bị sốc sốc vì cay quá. Tên gọi bắt nguồn từ việc có một vị thư sinh ngày ngày miệt mài đèn sách ôn thi trên một hòn đảo nhỏ để tiếp tế đồ ăn cho chồng mà không sợ thức ăn bị nguội hay bún bị nhão do phải đi bộ qua một cây cầu nhỏ. Người vợ đã sáng tạo cách nấu nước dùng thật sôi, phủ một lớp mỡ gà bên trên để giữ nhiệt. Các nguyên liệu như thịt, rau, bún được để riêng và chỉ nhúng vào nước dùng nóng hổi khi đến nơi. 可以摸一下吗？如果回到原来，不选择逃离。若是原来还没来，路灯也可假装在照着。别地窗的不要太痛。小孩很美啊，你跟谁一起来呢？爸爸，妈妈在哪里了？走了一天真的。狗狗，不想看我吗？哎，看镜头。
我也有着些什么，只在光阴最长，有些就放在怀着。外面拿着。就算過去，我在哪裏？好，等上下心烫啊，喝点粥。在风向关于红的答案，已经在自己生活上，只有自己的。對照連自己，贏了為什麼高興？去闯，人生从。Khi đang dạo chơi ở công viên Hắc Long Đàm thì mình có bắt gặp các cụ già đang tập Thái Cực Quyền. Nghe nói những bài tập này giúp lưu thông khí huyết, điều hòa nhịp thở và giảm đau nhức xương khớp nên là mình muốn thử xem sao. 慢慢的手脚，慢慢的收起来。Nhìn bài tập thì có vẻ đơn giản nhưng mà yêu cầu khả năng giữ thăng bằng thì khá là cao. Công viên Hắc Long Đàm thì được chia thành 3 khu vực chính. Khu lịch sử văn hóa là nơi tọa lạc của các công trình kiến trúc mang đậm dấu ấn văn hóa Nasi như Ngũ Phượng Lâu, Bảo tàng văn hóa Đông Ba và Long Thần Tự. Khu thắng cảnh là trung tâm của công viên nổi bật với hồ nước trong vắt, cây cầu Tỏa Thúy Kiều, tháp Đắc Nguyệt Lầu. Khu vực cuối cùng là công viên văn hóa Trung Quốc phương Tây.